Anh cắt thịt nhanh lên đi. Tôi đang đợi để dùng đây. Được rồi, biết rồi mà, nhanh lên đấy. Phu nhân, chúc mừng bà nhé. Vất vả rồi. Hôm nay ai cũng vất vả cả rồi. Chúc mừng bà nhé. Chung vui, chung vui. Phu nhân, hôm nay đúng là ngày vui càng thêm vui đấy. Đúng vậy, bà phải tăng gấp đôi tiền thưởng đấy nhé. Thưởng chứ. Thịt cắt to thế này, tôi không đeo kính cũng nhìn ra được. Cắt nhỏ thôi. Vâng thưa phu nhân. Nhỏ hơn chút nữa, biết cắt không đấy? Đợi đã, phu nhân. Bột thô tôi chuẩn bị cho anh đâu. Lấy bột mịn thế này à? Đổi lại cho tôi. Cô đổ hết chút dầu này của tôi vào đấy rồi à? Vừa nhìn là biết không phải tiền nhà cô rồi. Phung phí quá thể, tự cho ít đi một tí. Cho ít thôi. Vâng, phu nhân, tôi biết rồi. Kiệu Hoa đến cổng thôn rồi. Con dâu mới sắp vào cửa rồi. Người làm mẹ chồng như bà còn không mau ra đón đi à? Bà nói xem, bà cứ đứng đây chỉ tay năm ngón. Cái đáng quan tâm thì không thấy quan tâm. Chuyện không đáng quản lý cứ nhúng tay vào bừa bãi. Lão già, để tôi đỡ ông. Còn không đi mau lên. Đi thôi. Hôm nay hai thiếu gia nhà họ Trần làm đám cưới cùng ngày. Đúng là song hỷ lâm môn mà. Phải đấy. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường, phu thê giao bái. Này con, đây. Chung vui ăn nhiều vào nhé. Cảm ơn nhiều, ăn uống no say nhé. Mọi người, được rồi. Anh cả, rồi mà, cho xem chị dâu dưới nào. Đừng đùa nữa, nhìn một cái thôi, chỉ một cái thôi. Chỉ nhìn một cái thôi mà, nhìn một cái thôi, chỉ nhìn một cái đấy nhé. Rồi, đừng kêu kỳ thế chứ. Chỉ một cái, cho một cái thôi. Được luôn. Dán đi, nhanh lên. Đẹp thật đấy, anh xem này. Thằng nhóc này hên thật đấy. Có phúc quá đấy, Đại Thuận. Được đấy. Rồi, xin lỗi mọi người nhé. Ra ngoài đi. Cảm ơn nhé. Ra ngoài đi thôi. Chưa ngắm đủ mà. Ra ngoài nhé. Phải anh em không hả? Xin lỗi nhé. Nhìn thêm tí nữa cũng không cho. Phải đấy, đúng là keo kiệt chết đi được. Mệt rồi nhỉ, em uống nước không? Đây. Thiều Hoa, nói ra có thể em không tin. Sau khi gặp em ở chợ thuốc Kỳ Châu, anh đã chỉ mong ngóng ngày hôm nay. Chúng ta từng gặp nhau ở chợ thuốc à? Quả nhiên là em quên rồi. Hiệu thuốc Đường Ký, Hoàng Kỳ giả. Anh là người mua Hoàng Kỳ đó à? Đúng thế. Lúc đó anh cực kỳ hối hận. Lúc đó anh quên mất, quên hỏi họ tên của em. Rồi nhà ở đâu. Anh tưởng cả đời này không gặp lại em được nữa. Nhưng không ngờ người đính hôn với anh lại là em. Tôi cũng không ngờ. Đừng sợ. Em yên tâm đi. Cả đời này anh sẽ đối xử tốt với em. Anh thề đấy. Nhị Thuận, nhanh lên nào. Nhị Thuận, nhảy lên đi, nhanh lên, ai cũng đang đợi đấy. Ra ngoài cả đi, cho mọi người ngắm trước tí đi. Đừng hò hét dớ dẫn nữa. Nhưng một cái thôi mà. Ra ngoài cả đi, về nhà mà ngắm vợ mình đấy. Chưa thấy phụ nữ bao giờ à? Đúng là keo kiệt. Ra ngoài đi. Thật là. Tự dán đi còn gì.
Cũng đâu phải chưa gặp bao giờ. Anh Nhị Thuận, mẹ cô có ý gì vậy hả? Cô hồi môn được mỗi chừng đó. Nếu không muốn gả thì đừng gả làm gì. Muốn làm ai mắc ói không biết. Cởi giày ra. Tôi bảo cô cởi ra cho tôi. Chăm sóc bản thân cũng tốt gớm. Tự suy xét lại bản thân đi. Tối qua ngủ có ngon không? Sao anh không gọi em? Anh thấy em ngủ ngon, không nỡ gọi em gì. Có uống trà không? Con nhìn giờ giấc à? Để lão gia chờ bao lâu rồi hả? Thôi, thôi. Đây là ngày đầu tiên con dâu trưởng tới nhà ta mà. Vâng, lão gia. Ngày đầu tiên cô đã thế này, vậy những ngày sau sống kiểu gì? Vợ thằng cả ở nhà mẹ đẻ của cô muốn hờn dỗi, muốn lười biếng thế nào cũng không sao. Ở nhà họ Từng thì không được. Vẫn là vợ thằng Hai biết điều. Thực ra chúng con cũng chỉ đến sớm hơn anh cả, chị cả một chút thôi ạ. Mẹ à, đây là lỗi của con. Thì qua dậy từ sớm rồi, là con giữ cô ấy lại. Tối qua con uống nhiều rượu quá, sáng nay dậy là đầu đau như búa bổ. Thế là con kéo cô ấy xoa bóp cho con. Kết quả là xoa bóp xong lại bị mụn mất. Được rồi, vợ thằng cả, vợ thằng Hai, đi nào, để đỡ tôi cái. Đi, nào, vào nhà bếp với tôi, không cần để vợ thằng cả. Đi thôi, vợ thằng Hai, đi nào. Về sau nhé. Việc ăn uống của mọi người trong đại gia đình chúng ta sẽ do hai cô lo liệu, thu vén. Mỗi người một ngày cũng được. Hôm nay thì ai lo trước đây? Để con à? Ta thấy thì vợ thằng cả làm trước đi. Nhưng thưa mẹ. Thế nhanh cái tay lên, dọn bữa sáng ra nhé. Mẹ, thì là mẹ thấy đấy. Con và em dâu mới vào nhà. Nhà mình ăn uống có quy tắc gì không? Mẹ với cha thích ăn đồ ăn khẩu vị thế nào à? Xin mẹ dặn dò con với. Ở nhà mẹ đẻ cô không ăn sáng à? Nhưng mà đều vậy cả thôi. Đừng ngay ra đấy nữa. Nhóm đóng quỹ này lên đi. Đeo tập về vào trước đã. Vợ thằng cả, ra ngoài ôm bó củi vào đây. Mẹ vừa bảo nhóm đóng cửa này lên. Trong đây có rồi mà. Bảo cô ôm thì cô đi ôm đi. Cầm lấy. Đi thôi. Cô nhanh lên nào. Lão gia, bữa sáng hôm nay này đều do vợ thằng cả lo liệu. Vừa hay nếm thử tay nghề của con bé. Thế nào, lão gia? Sao thế này? Cô lấy hết muối của người bán muối đấy à? Mới sáng ra. Đừng làm lão gia thêm phiền chứ. Đây là lần đầu đấy nhé. Chứ hôm nào cô cũng thế này mẹ. Cha, chuyện này là tại con quên không nói với Thiều Hoa. Cha thì sáng nào cũng vậy. Được chỉ ăn đồ mọc thôi. Con quên mất. Thưa cha, thật ra con vẫn chưa kịp nói à. Con có làm riêng món ngọc cho cha đấy à.
Những còn à? Dân, để con đi lấy cho cha. Có làm rồi. Còn món ngọt à? Đây à, cha. Cha xem ạ. Bánh bí ngô, cháo hoa quả, bánh trôi rượu nếp, chè đậu đỏ khoai từ. Đều là làm cho cha hết đó ạ. Tất cả đều là món ngọt. Ngon đấy chứ. Vợ Thành cả à. Món cháo nấu với hoa quả này đúng là lần đầu cha được ăn đấy. Tối qua uống quá chén, uống đến mức người ngợm khó chịu. Mà con nhận vừa ăn bánh trôi rượu nếp của con. Đúng là dễ chịu thật. Bà xem này. Lão gia dễ chịu là tốt rồi. Lão gia, mau ăn đi. Tốt lắm. Đây, bà ăn món này đi. Chị lấy đường ở đâu ra thế? Nói ra cũng là ghê. Sáng nay ở trong bếp con tìm mãi mà không thấy đường. Có thể là do hôm qua đông người lộn xộn, bị ai đó trộm mất rồi. Đúng, chắc chắn là thế. Vợ Thành cả phải công nhận là con nấu nướng cũng có khiếu thật đó. Cha thích ăn là được ạ. Ngon nhỉ? Ngon thật. Nó sành ăn nên mới muốn làm. Tôi thấy chắc nhà mẹ đẻ cô bị cô ăn cho sạch túi chứ gì. Cha thử thêm món chè đậu đỏ này đi ạ. Con đặc biệt thêm từng bì vào. Như thế vừa thêm hương vị lại vừa điều hòa khí huyết. Được, tốt lắm. Con đánh con bé làm gì? Làm cha giật cả mình. Đây là món chị dâu làm riêng cho cha mà. Tôi nhìn cả buổi cũng không dám ăn. Cô ăn được chắc đực. Ăn vào cũng thấy cô lên cân tí nào đâu. Chẳng phải phí phẩm đồ ăn à. Không sao, trong bếp vẫn còn mà. Nếu mọi người không đủ thì để chị đi lấy thêm. Chị dâu, chị đừng luôn chân luôn tay nữa. Mau ăn đi. Đầu bếp mà hôm qua mời đến là người lão Ngụy giới thiệu đấy. Ai ngờ hắn ta lại tay máy chân tay chứ. Không ngờ lại dám trộm đường. Chuyện này chắc là người trộm đường đó cũng không sống được bao lâu đâu. Tại sao ạ? Em chưa nghe nói à? Thà trộm vàng còn hơn trộm đường. Trộm vàng ngồi tù, trộm đường là mất mạng đấy. Tại sao lại mất mạng thế? Bởi vì đường ấy là thứ hút sát khí trong nhà. Còn ăn trộm đường thì hút hết sát khí nhà người ta lên người mình rồi. Vậy em nói xem còn sống được bao lâu chứ? Thật à? Mẹ còn nhớ Thiên Trụ không? Người mà 10 năm trước chết do thất khiếu xuất huyết ấy. Đến giờ vẫn chưa biết nguyên nhân cái chết là gì nữa. Nhưng nghe nói trước khi chết hắn từng trộm đường nhà bà Lưu thật đấy. Con bé sao thế? Nhị Thuận, mau đi xem thử đi. Nhị Thuận lên cân gì không biết. Chuyện này cô Vợ Thành cả. Vợ Thành cả, chuyện cô vừa nói đều là thật đấy à? Con cũng chỉ nghe đồn thôi à? Không tin được đâu. Cô có biết tí phép tắc nào không hả? Cha mẹ vẫn còn ở trong đấy. Cô cầm cái gì? Tôi xem nào. Quá ra là cô trộm đường à? Em không ăn trộm mà. Thì ra cô đến nhà chúng tôi vừa ăn vừa tiện lấy về chứ gì. Đã đưa nhà cô 40 đồng bạc làm sính lễ mà đến đường cũng không mua nổi à? Em không ăn trộm, là mẹ đưa em mà. Vợ thằng hai, đừng có nói linh tinh. Tôi muốn tát cô một cái thật đấy. Dừng tay. Cha tát con thì có. Cút về phòng hết cho cha. Con không trộm. Cha, đừng tức giận. Lão gia. Lão gia. Anh có ăn thịt em đâu. Khóc à? Khóc gì mà khóc?
Thằng hai này chắc chắn lại uống rượu rồi. Cô khóc nữa. Hay là anh đi khuyên thử đi. Nín ngay. Thằng hai này mới cưới được mấy ngày mà đã đánh vợ là sao? Để hàng xóm nghe thấy thì ra thể thống gì đây? Phải đấy. Vợ thằng hai cũng ngứa đòn. Mới vào nhà được mấy ngày đã nấu hỏng một cái nồi của tôi, làm vỡ 3 cái bát. Một cái trong đó là đồ sứ tinh xảo viền vàng đấy. Hôm nay lại làm đổ một chai dầu, ít cũng phải 2 lạng rưỡi. Đổ hết cả ra đất. Đây là chính bà đích thân tuyển chọn đấy nhé. Cháu gái nhà mẹ đẻ bà. Đúng là tôi chọn. Nhưng tôi không biết nó là dụng về đến thế. Lần sau cậu ta còn dám đánh em thì em cứ đánh lại. Em đánh không là anh ấy. Vậy em cũng biết cầm dao đúng chứ? Em không dám. Thế em chạy đi. Em chạy đi đâu đây? Em chạy sang phòng chị. Không phải chị vẫn luôn muốn vượt mặt em à? Ai bảo thế? Mẹ nói à? Tống Bình, hai chúng ta chưa từng quen nhau, nhưng vào cửa nhà họ Trần cùng một ngày. Vậy đã giống như chị em rồi. Điều quan trọng nhất giữa chị em là tôn trọng và yêu thương lẫn nhau, chăm sóc lẫn nhau. Hoàn toàn không cần ai phải lấn át ai cả. Em hiểu chứ? Hiểu rồi à? Cứ yên tâm về đi. Anh vừa mắng nó rồi. Em cảm ơn anh cả. Em cảm ơn chị dâu. Đây là đồ ngọt mà cha mẹ chuẩn bị cho hai đứa, mỗi đứa một phần, đều như nhau cả. Mang về nhà để cho mọi người nếm thử, cũng coi như là tấm lòng của cha mẹ. Con cảm ơn mẹ. Chị dâu, chị cầm đi. Đấy là cho cô mà. Không phải đều như nhau sao ạ? Chị cảm ơn. Cầm đi. Được rồi, đi sớm về sớm nhé. Cha, mẹ, vậy chúng con đi trước đây. Về nhà hỏi thăm mọi người trong nhà nhé. Con cảm ơn cha. Cha, chúng con đi Tống Gia Trang đây. Cha, bọn con đi đây ạ. Mẹ, bọn con đi đây ạ. Cha, mẹ, chúng con đi đây. Bên trong đựng gì vậy? Mở ra tôi xem thử. May mắn không ngừng. Em nghĩ gì mà đưa cái hộp này cho chị vậy? Chị là người nói phải yêu thương, kính trọng nhau mà. Chị là chị dâu, đương nhiên phải kính trọng chị trước. Là vậy à? Dẹp mấy cái suy nghĩ mưu đi. Nhà mẹ đẻ của nó nghèo kiết xác, ông có cho nó độ tốt cũng là lãng phí thôi. Nhà mẹ đẻ của bà thì giàu chắc. Bà xem lại của hồi môn bà mang theo đi. Tôi không có mặt mũi nào mà nói đây. Mẹ ơi, anh đâu à? Anh con đi mua hạt giống, sẽ về ngay. Hạt giống? Nhà mình không còn ruộng thì mua hạt giống gì chứ? Con không biết à? Đại Thuận đã chụp lại số đất lúc trước anh con thế chấp cho nhà mình rồi. Em về uống nước đi. Dân, ngồi đi. Cảm ơn chị dâu. Em gái, em rể già Thiều quay về đấy à? Anh cả về đấy à? Hai đứa đến bao giờ vậy? Mới đến thôi. Bao ngồi đi. Được, đi đường cũng suôn sẻ nhỉ? Dân, suôn sẻ cả. Vậy thì tốt rồi. Em rể, nghe nói nhà họ Trần các cậu buôn bán ngày một lớn à? Chỉ là buôn bán nhỏ thôi. Cậu khiêm tốn quá đấy. Buôn bán như thế mà còn nhỏ à? Chi một vài mối buôn bán của nhà các cậu cho anh chị cũng đủ để nhà anh chị tiêu xài cả năm rồi ấy chứ. Đại Thuận, anh chưa giới thiệu với mẹ nguồn gốc của món bánh ngọt này nhỉ?
Giới thiệu với mẹ đi. À đúng rồi, mẹ ơi, con đặc biệt mang số bánh ngọt này sang cho mẹ đấy. Tiệm chính Minh Trai này trước kia làm bánh ngọt cho hoàng thượng đấy. Em rể, nghe nói nhà các cậu ký kết được một vụ làm ăn với lá buôn thuốc của Hán khẩu à? Mẹ thử món bánh Sakima này đi. Đẹp thật đấy. Vâng. Anh cả, đúng là có việc này. Vậy cậu nghĩ bọn anh góp một phần vốn được không? Đúng đấy. Ngon không ạ? Chuyện này có thể bàn thêm. Anh nghĩ tốt nhất thì có thể đi cùng các cậu một chuyến, để anh có thể mở mang tầm mắt của biết cách làm ăn với người Hồ Bắc. Đúng thế. Vậy không biết anh cả muốn đầu tư bao nhiêu? Anh định là thế này, em rể, nhà anh chị lúc trước bị kẻ xấu hãm hại, gia đình chịu tổn thất nặng nề. Sau đó phải tổ chức lễ cưới cho em gái. Thật sự đã dắt kiệt hết tài sản trong nhà rồi, thế nên chưa thể gom đủ tiền mặt nay được. Nhưng anh chị nghĩ có thể làm thế này không em rể? Cậu ứng trước tiền đầu tư giúp anh chị, khi nào kiếm được tiền thì anh chị sẽ trả cho cậu. Em thấy không làm vậy được. Anh chị vừa muốn Đại Thuận dẫn dắt làm ăn, vừa muốn Đại Thuận ứng tiền vốn. Anh chị xem Đại Thuận là gì vậy? Kìa, chuyện này Thiều Hoa, em rể vẫn chưa nói gì mà. Đúng chứ? Đúng thế. Tục ngữ nói, biết người biết ta, liệu công gấp mắm. Nếu không có tiền vốn thì đừng làm ăn buôn bán. Em gái, em xem em nói gì kìa. Đúng là anh chị không có tiền, nhưng gia đình vẫn còn em mà. Có em thì cũng không thể toan tính như vậy. Không chị, thế này mà là toan tính à? Mọi người còn... Không sao, anh cả chị cả cũng không xem anh là người ngoài. Không sao. Em rể nhà mình đúng là hào phóng, phải không? Không, mấy đứa nói chuyện đi, để mẹ đi đun nước nóng cho mấy đứa. Thì qua, còn đến giúp mẹ một chút. Mẹ, nào. Chuyện này em muốn tỏ rõ thái độ trước, không thể làm như vậy. Ban nãy anh đưa cho anh cả bao nhiêu tiền vậy? 6 đồng bạc. Tại sao vô duyên vô cớ cho anh ấy nhiều tiền như vậy? Anh ấy là anh cả của em mà. Vậy sao anh không cho em biết chuyện? Anh chụp lại ruộng cho nhà mẹ đẻ của em. Đây là điều nên làm mà, có gì đáng để nói đâu. Vậy tốn bao nhiêu tiền? Không nhiều lắm. Đại Thuận, tại sao anh tốt với người nhà em như vậy? Anh nghĩ nếu cuộc sống của gia đình em quá khó khăn thì chắc chắn em cũng sẽ không vui. Họ có cuộc sống thoải mái thì tâm trạng của em cũng sẽ tốt hơn. Cảm ơn anh. Em nói vậy là hơi khách sáo đấy. Chúng ta là người một nhà cả mà. À, anh đừng để ý chuyện anh em nói muốn vay tiền, để ứng trước góp vốn nhé. Nếu anh cả đã mở lời, giúp được thì cứ giúp đi. Không phải như vậy. Lão Lạc, có cứu. Nhanh lên. Được. Lão Lạc, nhanh lên. Nhanh hơn nữa đi. Được. Nhanh lên. Lão Lạc, nhanh lên. Nhìn gì đấy hả? Xuống xe, cướp đây. Đừng bắn. Thưa ngài, tôi chỉ là đánh xe. Tôi không có tiền, tôi chẳng có gì hết. Thằng nghèo kiết xác. Đại Thuận,
Người anh em, chúng tôi có thể đưa tất cả những thứ đáng giá cho anh. Chỉ xin các anh đừng làm hại vợ tôi. Vậy thì phải xem mày đưa tao bao nhiêu tiền. Tôi đưa hết cho anh, đưa hết. Hết rồi à? Hết rồi, hết rồi. Đừng cử động. Cô em thì sao? Bọn tao là ăn cướp chứ có phải ăn mày đâu. Xem thường ăn cướp quá đấy. Hết rồi à? Hết rồi, hết rồi, hết rồi, hết thật rồi. Không tin thì các anh cứ lục soát người tôi đi. Hết rồi. Được. Sẹo, con đàn bà này là của mày đấy. Cảm ơn đại ca. Người anh em đã nói đừng động đến vợ tôi rồi mà. Người anh em tin cô em. Để anh đây phục vụ cô em chu đáo nào. Đừng động vào cô ấy. Mày cút đi. Đại Thuận, đừng động đến vợ tôi. Đại Thuận, Đại Thuận, Đại Thuận, đừng đánh nữa. Đừng động đến vợ tôi. Đại Thuận, đừng động. Đại Thuận, đừng đánh. Thiều Hoa, mau chạy đi. Đại Thuận, đừng đánh nữa. Anh đừng đánh nữa. Đại Thuận, đừng đánh nữa. Mấy người đừng đánh nữa. Đừng động đậy. Buông chồng tôi ra. Đừng động đậy. Nói họ bỏ súng xuống hết đi. Bỏ súng xuống. Bỏ xuống. Lão Lập, dìu Đại Thuận lên xe đi. Được. Nào, cậu cả, nhanh lên. Nhanh lên, đi thôi. Đi, nào. Đừng động đậy. Nó ổn rồi. Im đi. Cậu cả, nào, lên xe đi. Nói người của anh thả ngựa đi hết. Thả đi. Thả ngựa. Thả đi. Thả đi đi. Anh lên xe với tôi. Lên xe. Cút đi. Cô đừng chỉ vào tôi mãi thế chứ. Lão Lạc, đi thôi. Đại Thuận, cố lên nhé. Sắp đến nhà rồi. Lão Lập, nhanh lên. Được. Lão gia, cậu cả, từ từ thôi. Đại Thuận sao vậy? Đại Thuận, chuyện gì thế này? Sao lại đang nông nổi này hả? Chị dâu, từ từ thôi. Thiều Hoa, con không sao. Vợ thằng cả, cô bị làm sao thế? Đỡ lấy. Mau, lão gia. Mau. Từ từ thôi. Xin Bồ Tát phù hộ cho Đại Thuận của con. Xin Bồ Tát phù hộ. A Di Đà Phật. Anh cả sẽ không chết chứ? Cô ngứa đần à? Nói gì mà to thế? Lão gia, thằng Thuận sao rồi? Đừng lo, đỡ nhiều rồi. Vừa tỉnh lại còn nói với tôi được mấy câu, xong lại ngủ thiếp đi rồi. Thầy thuốc vất vả cho ông rồi. Tình hình thế nào? Cậu cả, tuy bị thương rất nặng, nhưng không nguy hiểm đến tính mạng. Chỉ cần điều dưỡng cẩn thận theo đơn thuốc của tôi, từ từ dưỡng bệnh, thì chắc chắn cậu cả sẽ hồi phục như cũ. Thầy thuốc Dương, cảm ơn ông. Cảm ơn thầy thuốc Dương. Cảm ơn. Vậy tôi đi đây. Cảm ơn nhé. Tiễn thầy thuốc Dương. Xin mời. Kìa, rốt cuộc xảy ra chuyện gì vậy? Sao lại thế này? Trên đường về gặp phải Ban Tam Thọ. Ban Tam Thọ ư? Đúng vậy. Gặp phải Ban Tam Thọ mà còn giữ được mạng à? Nghe Đại Thuận kể, may mà Thiều Hoa bình tĩnh ứng phó, khống chế được tên cầm đầu, nên hai vợ chồng mới thoát ra được. Không thì chẳng biết có về được không. Còn khống chế được cả tên cầm đầu à? Chị dâu gan thật đấy.
Đúng là gan dạ hơn người. Còn khen nó hả? Nếu không phải nó đòi về nhà để đẻ thì Đại Thuận của tôi đâu phải gặp kiếp nạn này. Tôi nói cho bà biết, nếu không có con bé thì con trai bà đã sớm về chầu trời rồi, biết chưa? Chị dâu đánh đuổi được bọn cướp bà. Cho cô ăn mấy cái bạc tay bây giờ, đánh đuổi cái gì chứ? Ban Tam Thọ là hội dễ chọc sao? Bọn nó mà để mắt đến nhà ta thì sau này chẳng được sống yên ổn đâu. Vậy giờ phải làm sao? Làm sao là làm sao? Nghe đây, chuyện này không được để lộ một chữ nào ra ngoài, biết chưa? Nhất là con ấy. Dân, cha. Người đánh xe đâu rồi? Đang chờ ngoài cửa. Lo lót chốt đi, khẩn trương. Con còn đứng đây làm gì? Dân. Được rồi, không sao rồi. Được rồi, đi thôi. Thiều Hoa, mau chạy đi. Mau chạy đi. Đại Thuận, không sao rồi. Chúng ta đã chạy thoát rồi. Đã chạy thoát rồi. Dạo này có thấy đồn thổi gì không? Thưa cha, không có. Lần trước con đã cho lão Lạch đánh xe 3 đồng bạc, cũng đã nói rõ mức độ nghiêm trọng của chuyện này với anh ta. Anh ta hứa chắc chắn sẽ không tiết lộ chuyện vợ chồng anh cả gặp phải bọn cướp. Xem tình hình này, chắc mùng 8 có thể xuất phát rồi. Bảo mẹ con chuẩn bị hành lý đi. Đợi anh lên Bắc Kinh, anh nhất định sẽ cố gắng kiếm tiền, mua cho em tất cả những gì em muốn. Em muốn gì thì anh cũng cho à? Đúng vậy. Bay trên trời, chạy dưới đất, bơi trong nước, chỉ cần em nói ra, anh đều cố gắng làm được cho em. Vậy nếu em nói em muốn rời khỏi nơi này, em muốn đi xem thế giới bên ngoài thì sao? Thế giới bên ngoài ư? Thế em không muốn son phấn hay lụa là trang sức sao? Em chỉ muốn được làm việc. Làm việc gì cơ? Làm việc mà đàn ông có thể làm. Làm việc lớn. Đại Thuận, con thấy thế nào rồi? Con ổn cả rồi. Thế mà bảo ổn cả rồi, vẫn chưa khỏi hẳn đâu. Cha, lần này chúng ta về Bắc Kinh là sẽ bắt đầu bận rộn. Con sợ con bị thương thế này, có một số việc khó mà kham nổi. À thì cha xem, có thể cho Thiều Hoa đi cùng không? Nó thì làm được gì? Cô ấy làm được nhiều việc chứ. Mẹ xem, thứ nhất là con và cha có người nhà chăm sóc. Thứ hai, mẹ xem, trước đây con và cha bận ở tiệm, việc giặt giũ ở nhà, với chuyện ăn uống của chủ tiệm và giúp việc đều phải nhờ bà chủ nhà lo hộ. Giờ có Thiều Hoa đi, chẳng phải tiết kiệm được khối tiền sao? Không được. Nó còn chưa học hết quy củ trong nhà, giờ lên Bắc Kinh cũng chỉ tổ làm mất mặt mẹ. Nếu không được thì cả nhà cùng đi luôn. Đi hết à? Đi hết thì tốn kém lắm. Thật ra tôi cũng đã tính, sau này cả nhà ta chuyển hẳn lên Bắc Kinh. Lần này chuyển luôn cả thể, vừa hay, cũng tránh rắc rối. Tránh rắc rối gì cơ? Có chuyện gì à? Cùng tránh rắc rối gì nữa? Ban Tam Thọ vừa bị Đại Thuận và Thiều Hoa cho một cú bẻ mặt. Bà nghĩ bọn chúng sẽ không trả thù sao? Vậy phải làm sao đây? Còn làm sao được, giờ chưa có động tĩnh gì. Nhưng không có bí mật nào mà giấu mãi được. Lỡ bọn cướp lần ra được manh mối rồi tìm tới cửa, đến lúc đó chúng ta muốn tránh thì cũng đã muộn rồi. Cũng đúng thật. Lão gia, vậy chúng ta mau đi thôi. Cả nhà cùng đi luôn. Đi cùng luôn. Sao đây? Thế giờ không ăn cơm nữa à? Đi gấp quá cũng khiến người ta nghi ngờ đấy. Hiểu chưa? Phải thận trọng.
Chị dâu, chị định ra ngoài à? Chị dâu đi đâu vậy? Em sắp chuyển lên Bắc Kinh rồi. Cuối cùng em cũng được đi xem thế giới bên ngoài. Chuyện đã qua thì hãy để nó qua đi. Tôi chỉ muốn hỏi trong mắt nó có còn người mẹ chồng này không. Nếu không quản chặt từ giờ thì ở cái thôn họ Từng này tôi chưa từng thấy cô con dâu nào bướng bỉnh như thế. Chưa đến Bắc Kinh mà đã thế này. Sau này mà tới Bắc Kinh thật thì không biết nó còn gây chuyện tới cỡ nào. Chị dâu về rồi à? Cuối cùng em cũng về rồi. Em đi đâu thế? Em xem tay em lạnh chưa kìa. Em nói xem, em ra ngoài lâu thế mà sao không mặc thêm áo vào? Lỡ bị cảm thì sao? Lát nữa cha mẹ chắc chắn sẽ hỏi chuyện. Em đừng nói gì cả, cứ để anh lo. Đi thôi, nào. Mẹ, cha, mẹ. Con biết đường mà về à? Mẹ, cha, chúng ta trách nhầm Thiều Hoa rồi. Không phải cô ấy tự ý về nhà mẹ để đâu, mà cô ấy chạy vặt cho con. Chẳng phải cha bảo con kiểm tra sổ sách sao? Con đột nhiên phát hiện Bảo Thụ Đường có một khoản thu chi không rõ ràng, nhưng lúc đó con lại không đi được, tay chân không tiện, nên con đã nhờ Thiều Hoa chạy hộ một chuyến. Không được nói dối đâu đấy. Con nói thật mà. Chẳng phải trước đó hỏi con là con bé đi đâu thì con bảo không biết sao? Sáng nay con vội quá nên quên mất chuyện này. Vừa đẩy Thiều Hoa về đưa cho con biên lai của Bảo Thụ Đường, lúc ấy con mới nhớ ra. Cha xem này. Có chuyện này thật à? Được rồi, cha biết rồi. Ra ngoài đi. Đúng là có thật. Khoan đã. Lão gia, thế cứ cho qua chuyện đó à? Bà đi hỏi thằng hai xem đã đặt xe xong chưa.
Còn ái gì nữa, mau đi đi. Cha, vậy bọn con về phòng thu dọn nhé. Đại Thuận, con đợi chút. Thiều Hoa, con về trước đi. Mau đi đi. Chị dâu, chị nếm thử món canh em nấu đi. Em nấu à? Em làm theo cách chị chỉ đó. Không biết đã chuẩn gì chưa? Ngồi đi. Vợ chồng hòa thuận là chuyện tốt, nhưng việc gì cũng phải có chừng mực. Tốt quá quá lót. Hiểu không? Hiểu à? Thiều Hoa rất tháo vát. Đó cũng là lý do khi xưa cha coi trọng nó. Nhưng người giỏi giang thì thường kiêu ngạo. Làm chồng thì yêu vợ là bổn phận, nhưng nếu có thể khiến nó nghe theo thì đó mới là bản lĩnh của con.